싸우래? 샘달았거든. 스캠을 하산들이. Anh chăm có hai bữa thấy gì vậy? 무서워. mà tha cái chứ mà nè Ano masarap na tapo? 좀 가다가 가다 오기라. 예스, 바나. Anong pilo ba? Kano kita nga kupiro? Mali, hindi masyado. 좀 전. 어른. Pa ako, tanong nga ako. Hadi pa. Yan, ito yung taro na mo.